But in order to target IDs, as we've got over here, we need to use the pound sign or the hashtag sign. So we have to say hashtag title, which is the name of that ID. And then we can start specifying our background color property. And we're going to change it to # FF4C68. And let's check to make sure if that worked. Brilliant. So that first section now has this kind of reddish color, which means that it's working exactly as we want it to. Now, I want this navigation bar to not have its own color. I want it to just be a light colored navigation bar. So we can go ahead and remove the Bootstrap class that gives this background a dark color, which is of course the background-dark class. So now let's hit save and refresh, and you can see that our navbar now looks like it's a part of that first header title section. Now here comes a challenge. I want you to use what you learned just now about the Bootstrap grid system to make the title and the download buttons take up 50% of the width on the left, and the image of the phone take up 50% of the width on the right. And this is on the large desktop size. When we get to the tablet sized, then they should each take up 100% of the width of the screen, and the same for the mobile sized. So pause the video and see if you can complete this challenge. Nó vừa làm cái gì để mất cái đèn đèn của trên chỗ nắp ba ấy? Tao không rõ. Đắp đi. Hả? Cho cái class nắp ba đắp đi. Chỉnh lại cái ấy kìa. Chỉnh cái xóa cái chỗ đắp đi được mà, xóa đắp đi được mà. New and interesting job nearby. Lunch 6. Đang làm gì á? Nó bảo làm gì? Cái gì mà chỉnh cái hình ảnh cái gì á? Hình ảnh chỉnh cái hình con chó sang bên phải. Tức là cho hai cái này mỗi cái là bằng một cái cột bằng bằng 6 ấy. cái gì, cái download á hay cái gì? Cái section này là container. Body là container. Được rồi. Mày tắt stream rồi cho anh. Tắt nào?
Quay ra kia để làm. Ủa xong mà. Rồi. Anh đi tận mãi. Bật IDE lên để làm. Bật lại cái bài dán lúc nãy cho anh. Cái chỗ chính. Cái này. So, Làm được thì xem nó làm. how did that go? Well, the first thing that we need in order to use the Bootstrap grid system is to have that div that encloses the entire row that we're going to use the grid system on. So we've got this div here already, which includes the heading, the buttons, as well as the images. So we can simply give that one a class of row. Now, the next thing that we need is to separate the other parts of the content into two separate divs. So that means that our H1 and buttons will have a div, and the image will have a div. So let's create a div here and put our heading and button inside. And now we should have two divs that are going to help us separate out the content using the grids. So the first one, we're going to give a class of column-large-6, which means that on any size, that's the large size, which means the laptop size, or bigger, so laptop or desktop, then we're going to have a 6-unit column that's going to contain this content. But any size smaller than that will take up 100% of the width of the screen. So that's tablet and mobile. So we're going to do the same thing over here to the div that contains the image. So it's also going to take up 50% on the large sizes and 100% on the smaller sizes. So let's hit save, and once you refresh your page, you should have something that looks like this. Now remember from our previous code that you don't have to specify the medium 12 unit or the small 12 unit because it's by default 100%. And you should read this code as on any screen size that's on the large size or bigger, so laptop or bigger, it should be a 6-unit column. And anything smaller than that will take up the full width of the row. And now we have this responsive title section where we're using the screen real estate with the maximum efficiency. So the last thing that I want to do before we finish off this lesson is I want to add some text styling, namely to change our fonts here. So I want you to go over to the Google Fonts and to embed the Ubuntu and the Montserrat typefaces into our website. So pause the video and do that now. Rồi chắc để nó làm. Mình làm cái kia đi mình. Làm gì? Làm cái column vào đấy đi. Ê, chỉ cần cái câu la thôi à, không cần medium với lại ấy à? Bởi vì là medium với cái kia thì mình không cần. Nó để sẵn là 100%, mặc định là 100%. Copy xong mẹ rồi. Em bắt làm cái gì tiếp theo? Đối phông thì nãy giờ mình làm không được thì để nó làm. Phông của cái gì? Phông của cái H1 này nè, cái bit new and interesting copy by. Yeah. Từ
Tao đổi bằng ID mẹ rồi. Đấy, mày thêm class vào trong ấy thôi chứ không phải là mày sang chỗ CSS mày thêm. Thêm hẳn vào Title trong ấy. thêm hẳn vào trong H1 nữa hả? Tao đi rồi. Title thật đối thế này là được này. Title chính là thế này. Alo Study ấy. alo alo alo, nghe không? Hello. Nghe. Ai? Ok được rồi, tao thay hẳn luôn trong cái inline luôn. Thì cái này là chính inline mà, Bootstrap là chính inline mà. Thì tại vì Bootstrap mình nên mình không chỉnh trong CSS được hả? Bootstrap tức là có một cái file CSS sẵn rồi ấy, là nó ghi sẵn là từng class làm gì ấy, xong bây giờ mình làm cái điều ngược lại là mình thêm cái class vào. Ví dụ như là cái class là row, cái class là last six này, nó làm như thế là cái đó là quyền định sẵn trong Bootstrap rồi. Bình thường là mình đặt tên class xong mình vào CSS mình style nó đúng không, nhưng mà Bootstrap là làm ngược lại, làm cái điều ngược lại. Bootstrap là cái file CSS nó có sẵn một đống class rồi, xong rồi mình vào trong HTML mình thêm class vào trong inline để chỉnh theo cái class có trong thư viện Bootstrap ấy, hiểu không? Nhưng mà bọn em làm vẫn chưa thông minh không? Thì lẽ ra phải chạy cái file Bootstrap trước xong rồi chạy file của mình sau, giả sử file của mình có gì thay đổi thì thay đổi lại. Nhưng mà nó không làm nữa. Là sao? Ý là kiểu giả sử có hai lệnh đúng không? Có hai lệnh mà kiểu hai lệnh cùng cùng hàng cùng loại, giả sử cùng loại style chẳng hạn. Nhầm, cùng loại class chẳng hạn. Thì hắn sẽ không có ưu tiên cái nào hơn cái nào cả đúng không? Đó thì ý tao là lẽ ra nó phải ưu tiên cái nào viết sau thì ưu tiên thì sẽ ấy hơn. Cái viết sau ưu tiên mà. Rồi mình thay đổi là mình được mà, chứ không phải là Bootstrap đâu vẫn thế đâu. Bây giờ mi vào CS hay CS của mi thêm mi dùng class nhá. Dùng all class của nó ra thì nó không thay đổi đúng không? Bởi vì Bootstrap đè lên đúng không? Tại vì là cái kia là inline, cái Bootstrap là inline mà, là nó phải ưu tiên đầu tiên nhé. Bootstrap Bootstrap phải inline á? inline đâu. Bootstrap là Không ấy phải. mà. Bootstrap không phải inline. Nghe nhá. Nếu mà inline á thì phải là cái thì Bootstrap là external chứ. đúng rồi, Bootstrap là internal. Hiểu không? Nếu mà là inline ấy, thì những cái code ở trong cái class của Bootstrap á, nó phải đưa vào trong cái style ở trong HTML rồi, chứ còn đây là mình thêm một class thôi. Còn những cái code ở trong cái class đấy thì là ở bên cái file bootstrap.css thì phải inline. Thứ tự ưu tiên là cái gì nhỉ? Đầu tiên thứ tự là inline này, sau đến cái gì? Inline sau rồi đến internal, xong external. Internal thì ở trong cái phần head ấy, trong phần head của HTML ấy. Inline là trong mỗi cái tag luôn. Nhưng mà cái nếu mà cái Bootstrap là hắn luôn ưu tiên trước à? Hay sao? Không, Bootstrap là nó là external rồi. nhưng mà hình như nó ưu tiên hơn so với cái CS của mình. Tại vì tao thấy cái xe của mình lúc đó cũng đi sau cái Bootstrap ấy. Đó thì tao thấy là hai cái ngang hàng với nhau đúng không? Thì ý tao là tao muốn cái CS của mình ưu tiên hơn cái Bootstrap. Cái đấy ưu tiên hơn mà, chứ không nãy mày chỉnh cái background color thành màu đỏ cái gì? Đó là có thể là tại vì Đó là mình xóa đi mà, đó nó đã có đâu, nó chưa có nên mình mới viết được. Còn cái Không phải, cái color sẵn nó đã là một cái màu ở trong Bootstrap rồi. mày chỉnh H1 coi tại sao nó lại đè, tại sao cái H1 lại đè? Nếu mà mày chỉnh trong external đi. H1 đúng không? Mày không thể stream. Từ từ tao thử. H1 nha. chỉ trong cái xe đấy. Biết rồi. H1 nha. Font size đi. Hay là font color đi. Red đi. Đấy. Đúng rồi. Thực ra chắc là có những cái nó đè được đấy, có những cái nó bị đè.
Launch. Cái H1 là nó không chỉnh được cái sao ấy. Là ê, alo alo alo. Alo, Nói. Trên màn hình mày đi. đây đây. Chỉnh được nhưng mà mày phải specify ra. Thấy không? Cái này. H1 nha. Tao thêm ID là heading 1 nha. Xong ở đây chỉnh thành blue nha. Đó thành ID rồi, đó mảnh chữ ID đúng không? Đấy, đúng rồi, bởi vì là một cái file HTML ấy có hàng tỷ cái H1 hiểu không? Mày muốn chỉnh cái nào thì mày thêm ID vào rồi mày chỉnh, hoặc là class. Nhưng mà bình thường mà nếu mà Vừa rồi thêm class bây giờ mình chỉnh thành chỉnh H1 mà. Giờ sửa mày chỉnh H3 coi được, chỉnh H3 vẫn được, nhưng chỉnh H1 không được. H3 vẫn được à? Ừ. Cái này H3 này chỉnh thứ ấy, chỉnh thứ color chẳng hạn. chỉnh P vẫn được à? Sửa cái H1 thành H3 thôi mà. âm mà. Còn của H3. H1 trong style của mày, style CSS của mày ấy. Đây này. Memory inherit là cái gì? File.sc đây. Làm gì á? Tao đang xem là nó có những cái gì ấy. Cái H1 là nó đè, nó đã đè những cái lớp nào lên rồi. L là inherit này. Đây này, những cái này là nó được ưu tiên đầu tiên này. Những cái này là ở đâu ra? Cái file chấm cái gì đây này? File này là file gì đây? File list disable recurrent no important. File này là file gì đấy? File này tao sợ là của cái link Bootstrap ấy. Ở ngoài nó đã Rồi hôm trước tao cũng ngồi tao mò cái lúc mà tao làm đỡ được cái background ấy, sau đó mò sau rồi phát hiện ra là cái đó là ở trong cái của cái Bootstrap ấy. Ê Châu ơi, bật cái chỉnh trong kiểu develop của chí nhỉ? Chuột phải inspect rồi, chuột phải inspect rồi. À. Nhưng mà tao không ra giống mày sao? Sao? Ra như nào? Chuột phải trong dưới cùng ấy mình thử Chỉnh nó nằm ngang rồi chi? Chỉnh nó nằm ngang rồi chi? cái ở góc đây có cái chỗ mà đó ở góc trên đó, cái chỗ mà 3 chấm hay sao ấy. Đây, ở đây này, đây này. Đó. Cái 3 chấm này này. Doc size. Ôi giờ xem đấy này, giờ xem nó chỉnh phông là biết này. Mình cũng chỉnh được mà. Đấy mình không chỉnh được phông H1 đúng không? Giờ xem nó chỉnh phông H1 này. Cho nó thêm ID vào thôi. Thêm ID à? Thì xem là nó làm cái gì. Nếu mà thêm ID thì nó làm gì? Xem nhá, làm xong hết rồi đúng không?
Alright, so you've done this before, so it shouldn't be too difficult. So we're just going to go to fonts.google.com and we're going to search for those two fonts that I mentioned. So one is the Ubuntu font, which we're going to use for our logo. And the other one is the Montserrat font, which we're going to use for the majority of the body of our website. So now we've got our two families selected. Load time is still relatively fast, so we can just copy that link and head back over to our index.html and add it into our header section. So now let's hit save, and we're going to use some of those font families. So the thing that I want to change the most is the style of the H1, because it's going to determine the size of it, and that will affect our layout. So I want to do that as early as possible. So I want you to change the font of this heading to a Montserrat-black, and I want the font size to be 3 rem and the line height to be 1.5, so that we get a little bit of space between it and anything else around it. So pause the video and try to complete this challenge. Cái RAM là 16 pixel. Cái là M á, RAM là M à? Em đấy, một em là M sao thêm R là kiểu nó cố định. nút. Tức là đối chiếu với lại HTML, trong này nó sẽ đối chiếu với bố của nó. Ok, nhớ rồi. Alright, so the first thing we need to do in order to change this text is figure out what is the element that we need to target. So the easiest thing here is we've already got an H1 and we only have one H1 on the whole page. So maybe we can just target the H1. So let's go ahead and target the H1, and then we're going to change its font family to Montserrat Black. So if you want to see what these fonts look like, you can always click on the font and scroll down to the different styles, and you can see what those different styles may look like. So if you wrote Montserrat-thin, for example, then our text is going to look exactly like the style specified here. But in our case, we want Sao nó chỉnh được? Vô lý vãi lìn. Hay CSS khác, bây giờ Bootstrap khác rồi khác rồi. Nhưng mà đây mình vẫn 4.0 mà. 4.4 mà. Black. Thin. Tạo không được này. Ê, tao chỉnh được này. Tao chỉnh font tao chỉnh background được. Background chỉnh được chứ sao? Background của H1 đấy. Mày chỉnh đâu Đức? Background của H1 đấy. Background thì H1. Mày chỉnh đâu Đức? Chỉnh cái gì? Background H1 thì mày chỉnh H1 được không? for example, then our tao chỉnh background của H1. Của tao không thay đổi gì luôn. Đây là do tao dùng IDE ấy. Background text chỉnh được. is going Background Nhưng H1 mà chỉnh được. cái phong family thì không chỉnh được à? to look exactly like the style specified here. But in our case, we want Montserrat Black, which is the heaviest weight that this typeface has. And the other thing... Thử chỉnh giống nó xem nào. Thử chỉnh giống nó font family. Đây. Đây là insert rồi, what the fuck. Đâu thì thay đổi luôn. Ảo thật đấy. Ảo thật. Thôi tiếp đi. Tao nghĩ là hắn đúng á, tao nghĩ hắn đúng, có khi là do mình chạy lỗi gì đó, chứ thì mẹ tự nhiên H1 chỉnh, H1 không chỉnh được mà H3, H4, H5 không chỉnh được, nghe vô lý. Kiểu hình như nó bị sao nhỉ? Hay Cái là gì đè lên. thing we want to change was the font size. We wanted it to be 3. Khoan. thử để hai cái phẩy nào. Tao chưa chấm phẩy. Chấm phẩy không chấm phẩy giống nhau mà. Đúng rồi.
Do bọn mình thói quen nên mình chấm phải kết thúc câu lệnh thôi. REM, so massive. And then we want to change the line height to 1.5. Remember, line height, you don't usually specify a unit because it's 2 times or 1 times, and you don't actually need to add pixels or rems or anything like that. So now let's hit save and let's look at our updated style of our title, and that's looking pretty nice. So in this lesson, we've learned about grids and how to pretty nice. So Yeah. Chẳng thay đổi gì luôn. Sao nhờ? Mình bị một cái lớp gì khác đè lên rồi. Nó dùng gì được gì đó, nó dùng Chrome. Nó dùng Chrome, mình cũng dùng Chrome mà. Tao bị cái file gì để lên ấy. Cái file nó tên là style.scss. Đây là what are these and how to cancel them? Bootstrap nó có cái SSS này là nó override với cái code của mày. Bất chỉnh thì thêm ID vào.
muốn mà disable mấy cái file đấy thì cài thẳng cái source code của alo, nghe không? Nghe. Tao hiểu rồi. Cái này gì này? Thấy không? Thấy không? Đức, Thấy cái gì? Đức nghe không? Thấy gì, thấy gì? Đây nha. Tao inspect cái này đúng không? Thì tao thấy là cái này nó bị đè bằng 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 cái này. Nó bị đè cái này lên. Đây này, Rồi. nó đè cái này lên này. Là ở cái file là style.exe đây này. Bấm vào thì nó là thì nó search nó trên mạng. Nó search là cái này trên mạng này. Đó. Thì nó ra cái này này. Đây. Thì tức là cái file này là cái file mặc định của Bootstrap, nhưng mà nó lại override hết code của mày. Mày mà muốn á thì mày mà muốn tự làm ấy thì mày phải cài, tại vì mày đang cài Bootstrap theo cách là mày thêm cái link vào. Bây giờ một là Còn nếu mà không tải cái file của muốn nó về rồi viết thì lại. tải về. Đúng rồi, tải file về xong rồi đưa vào trong file của mình. Bà ấy thì là tải về rồi chứ còn gì nữa, đúng không? Kiểu gì ở thế? Đấy, còn mình cài online thì Nó nên hôm trước tao mẹ cũng ngồi tao nghĩ tao mò để tao tự làm ấy, sao tao nếu làm được tao bỏ luôn mà. Chăm chỉ thế. Kiểu tao đụng vào mấy cái mẹ lý mẹ mấy đứa tao mẹ ngứa mắt qua tao đéo làm mà tao lên tao làm ở đây. Lúc vô học gọi tao với thì mẹ tao lười quá. Nhưng mà tao toàn dậy 6 giờ thì mày có dậy được không? Thì mày cứ nhắn tin thì tao mà dép thì học, mà không dép thì mày học riêng mày. Mẹ hôm trước ngồi đọc mẹ mấy cái lý đại cường Con đợi bảo đang bận lại cần. Ủa, đéo ai nói gì à? cái đi rồi biết thế. Mình chính bằng cách tạo ID xong chính thôi. Thì cái shop file này tao lười cài á. Thì bằng ID nhanh. Xem nó video lên Châu. Tôi sẽ nói video nghỉ thì tao nấu cơm nữa. Hết rồi đấy. Chính phong nữa là hết. Ê Ok. Châu Chính phong. không gì. Chính cái phong này, xong rồi chính cái font size với lại line 2 này là xong. Này, cái chỗ mà phone family này, mày nhìn cái chỗ size style CSS của mày đi. Cái chỗ kia hình như phải là cái Montserrat Black là ở trong cái dấu phẩy, còn cái sans serif ở ngoài. Tại vì sans serif là mặc định có sẵn rồi, Monster Black là mày lấy trên nó nên là mới có phẩy thôi. Thì đằng nào nó cũng bị override mà, tao đã lên đây tao inspect còn gì nữa à? Ok, ý là tao bảo thấy bình thường, tao thấy thế. Tao tưởng copy rồi copy cả ấy. Copy rồi paste vào được chứ. Form property from memory does not have generic default. Không, phải thêm vào, cứ copy paste vào là được rồi, cần sửa. Rồi này. Ê, mày dùng cái gì đấy Châu? Atom à? Tao dùng ID thôi. Tao dùng WebStorm. WebStorm. Mày dùng gì mình? VS tao thấy chạy mượt hơn cái Storm tính. VS mượt. Cái gì? Dùng cái gì? VS Code đây, giống mày ấy. Thế thôi nghỉ nha. Ok. Ê, tao đăng lên cái gì đây, bây giờ tao Bây giờ mày đăng lên của mày thôi, mày gửi link tao up vào cái chỗ mà cái list của tao. được à? Được mà. Nhưng mà từ từ để tao coi là video thứ mấy, mày nhìn qua video mấy, mày đăng cách ra một video để tao đăng cái của tao. Ok không? Ok, tao có 2 cái, mày thứ mấy rồi? Mày cái thứ mấy rồi? Mày lên danh sách của tao đăng một cái rồi xong mày đăng 2 cái tiếp theo, ok không? Thì tao chỉnh tên thành gì là 15 16 à? Để tao xem.